Hello everybody, my name is Ming and this is our second lesson that we learn about the English vowels. In our course speech training, today the lesson is about the three vowels, which I think that are very familiar with you. The first one is A, and the second one is A, and the third one is right? Okay, as usual, that our first step would be how we should pronounce these vowels. Như vậy là bước đầu tiên cũng giống như bài đầu này giới thiệu với mọi người là đầu tiên chúng ta sẽ xem qua các cái cách mà mình phát âm âm này như thế nào, và mọi người có thể xem những cái clip nhỏ nhỏ mà một giáo viên người bản xứ người ta phát âm cho các bạn ở trên mạng. Ngoài ra mình cũng có những cái hình vẽ hỗ trợ cho mọi người hiểu được là khi chúng ta phát âm thì các cơ quan phát âm trong khoang miệng của chúng ta di chuyển như thế nào để có thể tạo ra âm đó. Right? So let's look at the first picture, the first image, right? This one. Right? So when we pronounce the vowel, our mouth is wide a little bit, and then we kind of have our jaws relaxed. Right? So the jaw is down a little. Như vậy là ở đây mọi người có thể thấy là lưỡi của mình thì hạ thấp xuống một chút xíu thôi, cái đường đỏ này hạ thấp xuống một chút xíu thôi, và miệng của mình thì mở rộng ra hai bên một chút, và hàm mình bộ hàm của mình thì nó gọi là hạ thấp chút một chút xíu. Như vậy âm này là e. Như vậy là khi mình phát âm e như vậy nghe nó hơi giống cái âm e ở trong tiếng Việt của chúng ta, nhưng mà nó không có căng hàm một tí mà nó phải nhẹ hơn. Và đối với âm thứ hai, so we can see the mouth here is wider. It's open and wider than in the first sound, right? And our tongue is down a little further, right? Như vậy là ở đây miệng của chúng ta mở rộng hơn khi phát ra âm thứ hai, và lưỡi của chúng ta cũng hạ thấp xuống một chút xíu. Right? Mình sẽ có là như vậy so với âm thứ nhất là right? Nhưng mà âm thứ hai sẽ là Như vậy mọi người đây tất cả đều là những âm ngắn, nó không có dấu hiệu hai chấm tức là tượng trưng cho âm dài, cho đó mình không có thể kéo những cái âm này ra được, không kéo dài những âm này ra được. Và âm thứ ba thì tương đối khác biệt hơn so với hai âm trước đó. Thì khi chúng ta thì miệng chúng ta không mở rộng, và lưỡi của chúng ta hạ rất là thấp xuống. Nghe mới đầu thì nó sẽ hơi giống không được nice cho lắm, nhưng mà miêu tả thì nó hơi giống tiếng ở của chúng ta ấy. Nó cũng sẽ hơi giống một chút so với một âm ngắn mà sau này mình trong những bài sau mình sẽ có học, nhưng mà âm này thì nó đột ngột hơn, nó phát ra nhưng mà nó ngắn và nó đột ngột hơn, giống như là kiểu thế, right? And these are the most common spellings that we have for these three vowels, right? So the first one, for a, right? Bed, sentence, ted, check, right? For the letters E and A together, they can also create the sound A, right? So we have hat, bread. And for the word A, như vậy đối với cái âm A này mình phải bặm miệng ra rộng hơn nhiều so với âm đầu tiên. Mặc dù nghe hai âm nó hơi ra nái nhau, nhưng mà khi đưa vào cái từ, khi đưa vào một từ đơn lẻ thì mọi người sẽ thấy sự khác biệt tương đối rõ.
Như vậy hình thức phổ biến đó chính là chữ A. Ví dụ như mình có từ là bat, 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 cat, cat, camera, camera, Jane, Jane, traffic, traffic, traffic. Đấy. Và âm cuối cùng mình có âm ức. Right? So we can have it represented in the letter U. So we have the word bus, uncle, son, luck, much. Or we can have it, can see it through the letter O. So we have color, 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 right? Mother, month, month, French, French, right? Okay, so this is my favorite part, that we come to look at some common mispronounced words, right? Một vài từ mà chúng ta dễ phát âm sai ha. Thì đối với âm E thì chúng ta ít nhầm lẫn hơn là đối với âm S và âm ức. Cho nên ở đây là mình chỉ giới thiệu hai âm này mà thôi, ra khó phát âm hơn và dễ nhầm hơn. So we have the word said, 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 right? Như vậy là đây là quá khứ của từ say. Như vậy say là sẽ là âm A là nó khác, và âm này là âm S, right? So we have said, right? And the second word we have read, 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 right? The past tense of read. Như vậy đây là quá khứ của động từ read, right? Any, any, any. And then we have hut, nut. Mình sẽ không đọc là hút hay là nước nha mọi người. Nhiều khi mình đọc xong mình quên mất tiêu thì mình nhìn vào mình thấy cái từ trong tiếng Việt mình, âm tiếng Việt mình cũng sẽ có những cái từ, những cái chữ cái nó nối với nhau được theo từ hình thành kiểu này, thì mình sẽ dễ đọc là hút. Ví dụ như mình có hụt hẫng chẳng hạn như thế, thì nhìn nó cũng về chính tả cũng rất giống từ này. Nên mình chỉ đọc nhầm như sự chuyển hóa từ tiếng mẹ đẻ sang tiếng Anh ấy. Mình có nut, shut, như vậy là mình shut là mình đóng lại, đúng không? Ví dụ như mình có là đóng cửa lại thì shut the door, puppy, brush. Rồi mình có những cái tiếp theo O và U thì nó thể hiện âm ớ luôn. Ví dụ như là touch, touch. Nhưng mà từ thứ hai nó nhìn rất là giống, chỉ khác mỗi chữ P thôi, nhưng mà nó đọc rất là khác luôn. Pouch, pouch, pouch là cái bụng của con chuột túi, là nó có cái túi ở ngay cái bụng nó để mang con của mình đi xung quanh đấy. Tên là push. Như vậy cái từ push này nó nhìn cũng rất là giống từ brush. Brush là bội vã, push là bụi rậm, nhưng mà mình đọc là push chứ không phải là brush. And then we have the word put. You already put this, but you know, like when we had similar spelling with the word hut. However, that it is pronounced as u, right? The short u, right? Okay, so let's come to our first practice today. That is that requires you to say these words, right? So we do have a group of minimum pairs. Actually, those are the minimal words or minimal words between these three vowels. So we have the word, when we read the words all together, we can see very clearly the difference in how we should pronounce these vowels. Okay, so we have the first word or the first vowel
that is bed, bed. This is bat, bat, but, met, met, mat, mat, mud, mud. The last word, net, net, gnat. Từ gnat này thực ra nó không hẳn là có nghĩa, mọi người cũng thấy là Minh viết hoa cái từ này lên ấy, thì nó là cái từ, một cái tên đầy đủ của nó là Natalie, Natalie. Nhưng mà bên nước ngoài thì người ta có cái kiểu là hay gọi tắt tên nếu như là mối quan hệ nó gần gũi thân thuộc. Hay như vậy Nat thường hay là tên thân mật của Natalie. Okay, so we have Nat, nut, nut. Okay, and here is the second exercise that needs you to say the sentences, and all the sentences contain the 3 vowels that we just learned. Right? Please take a look at these sentences first before we can read them together. Okay? Okay, and here we go. Let's say the sentences with me. Right? So the first sentence. The first plane was the best. The first plane was the best. Right? The first plane was the best. There isn't any butter on the mat. There isn't any butter on the mat. Last time, right? There isn't any butter on the mat. There isn't any butter on the mat. Last sentence. I first met my husband at a party. I first met my husband at a party. Right? I first met my husband at a party. Right? Như vậy là mình có trong câu cuối cùng nó có cả 3 âm luôn, như vậy met, husband and at. Right? Như vậy là mọi người có thể luyện tập lại những câu này cứ mỗi lần sau khi mọi người luyện tập cùng với mình. Khi xem video này thì sau đó mọi người có thể tự luyện tập lại để nắm vững hơn, để thành thạo hơn, và đồng thời mình cũng sẽ luyện tập nhiều hơn đối với các bài tập ở trên trang web. Okay, it's very nice seeing you through this video, even though I cannot see you, but I'm very excited talking to you through this video clip. And I hope that you learned something from the lesson today, and we will see each other next time. Okay, goodbye. Thank you.